là một xã vinh dự và tự hào trong thời kỳ kháng chiến từ năm 1966 đến năm 1975. Có đường lò Hồ Chí Minh đi qua và hiện nay là đại lộ Hồ Chí Minh trong thời kỳ cách mạng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tạo điều kiện thuận lợi để cho việc đi lại lưu thông hàng hóa đáp ứng với tâm tư nguyện vọng của nhân dân. Công trình công cộng phục vụ dân sinh và tưới tiêu đã làm được 3 công trình thủy lợi gồm đập A Khuôn, nay là đập Kim Sơn, đập và thủy lợi Phan 1, Phan 2, xây dựng một trụ sở làm việc 2 tầng và 3 nhà làm việc cấp 4 cho ngành xã đội, khối mặt trận đoàn thể và trung tâm của tổ cộng đồng. Công trình trường tiểu học của xã 2 tầng, một trường mầm non cấp 4, một trạm y tế xã 2 tầng, một bưu điện văn hóa xã, một bia tưởng niệm ghi danh các anh hùng liệt sĩ, một công trình nước sinh hoạt hợp vệ sinh phục vụ cho toàn xã, 4 nhà sàn sinh hoạt cộng đồng, một chùm cột anten tiếp sóng đài FM bám sát đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tổ chức thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 của Đảng về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam trên tuyến đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc. Tinh thần khối đại đoàn kết toàn dân được củng cố, duy trì phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống văn hóa